Xin kính chào quý vị. Năm 2023 là một năm đầy thách thức với ngành cá ngừ Việt Nam. Với giá cá ngừ nguyên liệu tăng cao và nhu cầu tại các thị trường lớn giảm. Chính vì vậy mà từ đầu năm đến nay, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam liên tục sụt giảm so với cùng kỳ. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, giá trị xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trong tháng 6 chỉ đạt có 65 triệu đô, giảm 28% so với tháng 6 năm 2022. Tính lũy kế 6 tháng đầu năm 2023, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đạt 382 triệu đô, giảm 31% so với cùng kỳ năm 2022. Xuất khẩu các sản phẩm cá ngừ tươi, đông lạnh và khô có giá trị cao vẫn thấp hơn so với cùng kỳ. Giá trị xuất khẩu nhóm sản phẩm này giảm 46%. Trong khi đó, xuất khẩu cá ngừ chế biến và đóng hộp mã HS16 thì tăng. Giá trị xuất khẩu các nhóm sản phẩm cá ngừ chế biến và đóng hộp trong 6 tháng đầu năm đạt gần 175 triệu đô, tăng 4% so với cùng kỳ. Tuy nhiên, mức tăng này chủ yếu là do giá tăng. Về thị trường thì xuất khẩu cá ngừ sang các thị trường chính như Mỹ, Nhật Bản, Canada vẫn chưa có dấu hiệu phục hồi. Trong khi đó thì xuất khẩu sang EU, Mexico, Israel và Thái Lan đang ghi nhận sự tăng trưởng cao so với cùng kỳ năm 2022. Cụ thể là xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ tiếp tục giảm trong tháng 6 năm 2023, chỉ đạt gần 26 triệu đô, giảm 48% so với cùng kỳ. Do đó, tính lũy kế 6 tháng đầu năm 2023, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ sang thị trường này chỉ bằng một nửa so với cùng kỳ năm trước, đạt 143 triệu đô. Xuất khẩu sang khối thị trường CPTPP cũng không khả quan. Xuất khẩu cá ngừ sang hai thị trường nhập khẩu lớn nhất trong khối là Nhật Bản và Canada tiếp tục sụt giảm trong tháng 6. Còn xuất khẩu sang Mexico và Chile thì tăng trưởng cao, tuy nhiên vẫn không đủ bù đắp. Trái với Mỹ thì xuất khẩu cá ngừ sang EU tiếp tục tăng trưởng về giá trị trong tháng 6 năm 2023, tăng 28%, đạt hơn 12 triệu đô. Nhờ đó mà tính lũy kế 6 tháng đầu năm 2023, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ sang khối thị trường này ở mức tương đương so với cùng kỳ năm 2022. Đáng chú ý là tại khối thị trường EU là xuất khẩu sang Hà Lan liên tục tăng phi mã trong 2 tháng đầu năm gần đây với mức tăng ở 3 con số. Cùng với Hà Lan thì xuất khẩu sang Đức cũng đang duy trì sự tăng trưởng tốt ở mức tăng 30% trong tháng 6. Trong khi đó thì xuất khẩu sang thị trường lớn thứ ba là Bỉ vẫn ở mức thấp hơn so với cùng kỳ. Trước tình hình này thì dự kiến xuất khẩu cá ngừ trong nửa cuối năm nhiều khả năng sẽ chưa thể phục hồi. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.